Trò chơi siêu nhân cưỡi bò đá bóng, siêu nhân đỏ cưỡi bò sữa. Lên bò bắt đầu nào. Hãy húc qua những chướng ngại vật kia. Húc luôn thùng rác này. Chạy qua đường hầm. Hãy húc những trái bóng kia xuống biển. Mọi thứ khá dễ dàng, vẫn còn 3 quả bóng. Vẫn còn 1 quả bóng. Thử chui xuống đường hầm xem nào.